Kính gửi quý độc giả và những người bạn đồng hành trên con đường tìm kiếm an lạc. Tôi đã dành hơn 4 thập kỷ để tĩnh tâm quan sát dòng chảy nhân sinh, kết hợp với 30 năm miệt mài khảo cứu và phân tích những bài học từ lịch sử và văn hóa thế giới. Có một nghịch lý tôi nhận ra rằng, đôi khi hạnh phúc không phải là thứ ta cần đuổi bắt, mà là những gì ta buông bỏ. Hôm nay, tôi muốn cùng các bạn tháo gỡ 5 gánh nặng tâm thức đang kéo lê chúng ta khỏi sự bình yên đích thực. Hãy bắt đầu bằng một sự thật gây sốc. Bộ não của bạn đang lừa dối bạn mỗi ngày. Những câu chuyện nó dệt nên, những thói quen nó bám víu, tất cả đều là những bức tường vô hình ngăn cách bạn với hạnh phúc. Và điều trớ trêu nhất chính là bạn lại trả tiền để xây dựng và duy trì những nhà tù tinh thần ấy. Hãy cùng tôi phá ngục. Khi khoa học gặp đạo Phật. Nghiên cứu Harvard về sự phát triển của người trưởng thành, bắt đầu từ năm 1938 và kéo dài đến nay, là một trong những nghiên cứu dài nhất về hạnh phúc của con người. Sau hơn 85 năm theo dõi hàng ngàn người từ lúc còn trẻ đến khi về già, kết luận của nghiên cứu này gây sốc: tiền bạc, danh vọng, thành công nghề nghiệp đều không phải yếu tố quyết định hạnh phúc. Điều làm chúng ta hạnh phúc chính là chất lượng của các mối quan hệ và cách chúng ta đối diện với chính mình. Nhưng điều này, Đức Phật đã dạy từ 2,600 năm trước. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng nói, tâm là nguồn gốc của mọi khổ đau và hạnh phúc. Không phải hoàn cảnh bên ngoài, không phải người khác, mà chính là cách bạn nhìn nhận và phản ứng với cuộc sống. Vấn đề là trong xã hội hiện đại, chúng ta đã nuôi dưỡng quá nhiều thói quen tâm lý độc hại mà không hề nhận ra. Chúng ta tưởng mình đang sống, nhưng thực ra chỉ đang tồn tại trong vòng xoáy của những suy nghĩ tiêu cực lặp đi lặp lại. Hãy cùng tôi khám phá 5 thói quen mà nếu bạn từ bỏ ngay hôm nay, cuộc đời bạn sẽ thay đổi một cách kỳ diệu. Thói quen thứ nhất, so sánh bản thân với người khác. Căn bệnh của thế kỷ 21. Mỗi sáng thức dậy, điều đầu tiên bạn làm là gì? Cầm điện thoại lên và lướt mạng xã hội phải không? Và rồi bạn thấy bạn bè đăng ảnh du lịch Maldives, đồng nghiệp khoe thăng chức, người quen check-in nhà hàng sang trọng. Còn bạn thì sao? Vẫn đang nằm trên chiếc giường cũ, trong căn phòng quen thuộc, chuẩn bị đi làm công việc nhàm chán. Và tâm trạng của bạn từ bình thường đã chuyển sang buồn bã chỉ trong vòng 5 phút. Đó chính là sức mạnh hủy diệt của thói quen so sánh. Có một kẻ thù nguy hiểm luôn rình rập bạn mỗi ngày. Đó là chiếc điện thoại thông minh. Trên đó là những cuộc đời được tô vẽ hoàn hảo của người khác. Và bạn, một cách vô thức, đem cuộc đời thật đầy những hỗn độn của mình ra so sánh. Đây là công thức chắc chắn dẫn đến bất hạnh. So sánh là hành động vô nghĩa nhất. Bạn đang so sánh phần hậu trường đời mình với phần sân khấu lung linh của người khác. Bạn so sánh khuyết điểm của bản thân với ưu điểm được phô diễn của họ. Một nghiên cứu được đăng tải trên tạp chí Tâm lý học xã hội Hoa Kỳ khẳng định rằng, thời gian sử dụng mạng xã hội tỷ lệ thuận với cảm giác ghen tị và giảm sút sự hài lòng trong cuộc sống. Hiện tượng FOMO, nỗi sợ bỏ lỡ, chính là hệ quả của việc so sánh liên tục. Nghiên cứu cho thấy rằng việc sử dụng mạng xã hội có liên quan mật thiết đến việc gia tăng so sánh xã hội, và điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tâm thần. Mỗi lần so sánh, não bộ của bạn tiết ra một lượng nhỏ cortisol, hormone căng thẳng. Và khi bạn lặp đi lặp lại hành động này suốt cả ngày, cơ thể bạn trở nên ngập tràn hormone stress. Lời Phật dạy về so sánh. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật đã dạy, người trí không so sánh mình với người trên, người ngang bằng hay người dưới. Người trí hiểu rằng mỗi con người đều có nghiệp riêng, duyên riêng. Sự so sánh bắt nguồn từ lòng tham và sân hận. Khi thấy người khác hơn mình, ta sinh lòng tham muốn có được điều đó. Khi không có được, ta sinh tâm sân hận, đố kỵ. Khi thấy người khác thua kém mình, ta lại sinh tâm kiêu mạn. Tất cả những trạng thái tâm lý này đều là chất độc làm ô nhiễm tâm hồn. Chúng ngăn cản bạn sống trọn vẹn với con người thật của mình. Đây không phải là lời khuyên để tự an ủi mình. Đây là một chân lý sâu sắc về bản chất của sự so sánh. Khi bạn so sánh mình với người khác, bạn đang so sánh toàn bộ cuộc đời mình với một khoảnh khắc đẹp nhất mà họ chọn lọc để phô diễn. Nhà khoa học lỗi lạc Albert Einstein không bao giờ so sánh mình với các đồng nghiệp. Ông dành cả đời để theo đuổi sự thống nhất của các định luật vật lý, một hành trình cô độc và đầy thách thức. Nếu ông cứ so sánh thành tựu của mình với người khác, có lẽ thuyết tương đối đã không ra đời. Ông hiểu rằng mỗi người có một cuộc chạy đua riêng. Bạn biết đấy, người đăng ảnh du lịch Maldives có thể đang vay nợ ngập đầu. Người được thăng chức kia có thể đang hy sinh gia đình, sức khỏe. Cặp đôi trông hạnh phúc kia có thể đang cãi nhau mỗi tối. Nhưng bạn không biết những điều đó. Bạn chỉ thấy bề nổi và so sánh nó với toàn bộ khổ đau bên trong mình.
Đó là một cuộc chiến không công bằng ngay từ đầu. Nghiên cứu khoa học về tác hại của so sánh. Tiến sĩ Sonjali Ubomisky từ Đại học California đã nghiên cứu về so sánh xã hội trong hơn 20 năm. Bà phát hiện ra rằng những người có xu hướng so sánh bản thân với người khác liên tục có mức độ hạnh phúc thấp hơn đáng kể so với những người không có thói quen này. Nhưng còn đáng lo hơn là nghiên cứu cho thấy việc so sánh không chỉ làm giảm hạnh phúc, mà còn làm suy giảm khả năng sáng tạo, năng suất làm việc và chất lượng các mối quan hệ. Khi bạn luôn nhìn sang người khác, bạn không thể tập trung vào con đường của chính mình. Làm thế nào để từ bỏ thói quen này? Thiền sư Thích Nhất Hạnh có một lời dạy tuyệt vời: hãy đi như thể bàn chân bạn đang hôn trái đất. Ý nghĩa là gì? Là hãy sống trong hiện tại với chính con đường của bạn. Mỗi khi bạn thấy mình đang so sánh, hãy dừng lại và tự hỏi, điều này có giúp tôi tiến bộ không? Câu trả lời luôn luôn là không. Trước hết, hãy ý thức rằng mỗi con người là một tiểu vũ trụ độc nhất. Bạn có một tổ hợp gen riêng, một hoàn cảnh riêng, một hành trình riêng. So sánh bạn với một người khác cũng giống như so sánh một con cá với một con vượn về tải leo cây. Thứ hai, hãy chuyển từ so sánh ngang hàng sang so sánh với chính mình của ngày hôm qua. Hôm nay bạn có tốt hơn, có hiểu biết hơn, có nhân ái hơn bạn của ngày hôm qua hay không? Đó là thước đo ý nghĩa duy nhất. Hãy tắt những thông báo không cần thiết. Hãy giảm bớt thời gian lướt mạng xã hội. Và thay vào đó, hãy đầu tư thời gian vào việc phát triển bản thân. Khi bạn tập trung vào vườn hoa của chính mình, bạn sẽ không còn thời gian để ngắm cỏ trong vườn nhà hàng xóm. Sự bình an sẽ đến từ đó. Đó mới là những so sánh đáng để bạn quan tâm. Thói quen thứ hai, bám víu vào quá khứ. Khi ký ức trở thành nhà tù. Có một câu chuyện thiền mà tôi rất thích. Hai vị sư đang đi trên đường gặp một cô gái xinh đẹp không thể qua được vũng nước. Vị sư trẻ liền bế cô ấy qua. Sau đó hai thầy tiếp tục đi. Đến tối, vị sư già nổi giận. Sao thầy lại bế cô gái? Chúng ta là tu sĩ mà. Vị sư trẻ cười. Tôi đã đặt cô ấy xuống từ sáng. Còn thầy sao vẫn còn bế cô ấy đến tận bây giờ? Đó chính là bản chất của việc bám víu vào quá khứ. Chúng ta vẫn mang theo những gánh nặng đã qua, những tổn thương đã cũ, những hối tiếc không thể thay đổi. Con số đáng báo động. Nhiều người trưởng thành thường xuyên suy nghĩ về những sai lầm trong quá khứ. Họ đang sống trong quá khứ nhiều hơn là hiện tại. Họ đang lãng phí năng lượng của ngày hôm nay để hối tiếc về ngày hôm qua. Và điều tệ hại hơn là não bộ của chúng ta có xu hướng nhớ những điều tiêu cực rõ ràng hơn những điều tích cực. Đó là lý do tại sao bạn có thể nhớ rõ từng chi tiết của một lần bị từ chối, nhưng lại quên mất hàng trăm lần được khen ngợi. Phật dạy về vô thường. Trong Kinh Kim Cương, Đức Phật dạy, quá khứ tâm bất khả đắc, hiện tại tâm bất khả đắc, vị lai tâm bất khả đắc. Nghe có vẻ huyền bí, nhưng ý nghĩa rất đơn giản. Quá khứ đã mất rồi, không thể nắm bắt. Hiện tại chỉ tồn tại trong chớp mắt, không thể giữ lại. Tương lai chưa đến, không thể dự đoán. Ý nghĩa rõ ràng hơn là quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, chỉ hiện tại là thực. Vậy thì bám víu vào quá khứ có ý nghĩa gì? Tuyệt đối không có. Đây là không sống ở hiện tại. Bạn tiếc nuối lỗi lầm cũ, hoặc sợ hãi điều chưa đến. Kết quả, bỏ lỡ niềm vui hiện hữu. Phật giáo nhấn mạnh chánh niệm, sống với giây phút này. Nghiên cứu từ Đại học Harvard năm 2010 cho thấy tâm trí lang thang chiếm 47% thời gian, làm giảm hạnh phúc. Chúng ta như tài xế nhìn gương chiếu hậu quá nhiều, suýt đâm xe vì không nhìn đường phía trước. Để từ bỏ, thực hành thiền hàng ngày. Dành 10 phút hít thở sâu. Nhà tâm lý học Daniel Rubert từ Đại học Harvard còn chứng minh rằng khả năng dự đoán về việc quá khứ sẽ ảnh hưởng đến tương lai của chúng ta thường sai lệch rất nhiều. Có nghĩa là những gì bạn nghĩ sẽ xảy ra vì một sai lầm trong quá khứ, thường không bao giờ xảy ra. Bạn đang tự tra tấn mình vì một điều có thể sẽ không bao giờ thành hiện thực. Câu chuyện về tha thứ. Tôi từng biết một người phụ nữ bị chồng phản bội. Bà ấy dành 15 năm để oán hận, giận dữ. 15 năm. Rồi một ngày, bà tham gia khóa thiền. Trong lúc thiền định, bà nhận ra, người đàn ông kia đã sống cuộc đời mới của mình, còn bà vẫn đang giam mình trong cái cũ. Bà đã tha thứ, không phải vì anh ta xứng đáng, mà vì bà xứng đáng được tự do, và cuộc đời bà thay đổi hoàn toàn sau đó. Phân tích sâu hơn, lịch sử cho thấy nhiều danh nhân mắc lỗi này. Hitler bám víu thất bại quá khứ, dẫn đến chiến tranh thảm khốc. Ngược lại, thiền sư Thích Nhất Hạnh dạy sống hiện tại qua cuốn Sống Chánh Niệm. Cách thực hành buông bỏ quá khứ.
Thiền sư Ajahn Chah có một bài tập rất hay. Mỗi tối trước khi ngủ, hãy tưởng tượng bạn đang chết. Nghe có vẻ bi quan, nhưng thực ra đây là một bài tập về sự tỉnh thức. Khi bạn tưởng tượng mình sắp chết, bạn sẽ thấy những hối tiếc, oán hận trong quá khứ đều trở nên vô nghĩa. Không ai trên giường bệnh nói, ước gì tôi đã căm ghét người đó nhiều hơn. Không ai nói, ước gì tôi đã dành nhiều thời gian hơn để hối tiếc. Họ chỉ ước mình đã sống trọn vẹn hơn trong từng khoảnh khắc. Vậy tại sao không bắt đầu ngay từ hôm nay? Thói quen thứ 3, lo lắng về tương lai. Căn bệnh của thời đại. Năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố, rối loạn lo âu đã trở thành vấn đề sức khỏe tâm thần phổ biến nhất toàn cầu, ảnh hưởng đến 359 triệu người. 359 triệu người, đó là dân số của toàn bộ Đông Nam Á, và con số này đang tăng mỗi năm. Tại sao vậy? Bởi vì chúng ta đang sống trong thời đại thông tin quá tải. Mỗi ngày, bạn nhận được hàng ngàn thông tin về những điều tồi tệ có thể xảy ra. Kinh tế suy thoái, biến đổi khí hậu, chiến tranh, bệnh tật, và não bộ của bạn được thiết kế để phản ứng với mối đe dọa. Nên nó không ngừng lo lắng. Phật dạy về tương lai. Trong Kinh Trung Bộ, Đức Phật kể câu chuyện về người bắn mũi tên độc. Một người bị bắn trúng mũi tên độc. Thay vì để bác sĩ chữa trị ngay, anh ta lại hỏi, ai bắn tôi, anh ta cao thấp ra sao, gia đình anh ta thế nào, mũi tên làm từ cây gì. Trong khi anh ta đang hỏi, chất độc lan khắp cơ thể và anh ta chết. Đức Phật nói, đừng lãng phí thời gian lo lắng về những điều không chắc chắn. Hãy giải quyết những gì ngay trước mắt. Đây là trí tuệ của sự thực tiễn. Lo lắng về tương lai không giúp bạn chuẩn bị tốt hơn. Nó chỉ làm bạn bất lực hơn trong hiện tại. Nghiên cứu về lo lắng vô ích. Nghiên cứu từ Đại học Penn State về những người mắc rối loạn lo âu tổng quát đã theo dõi lo lắng của họ trong 30 ngày. Kết quả đáng kinh ngạc. 91,4% những điều họ lo lắng không bao giờ xảy ra. 91,4%. Và trong số những lo lắng còn lại có xảy ra, nhiều người phát hiện ra họ xử lý tình huống tốt hơn những gì họ tưởng tượng. Có nghĩa là phần lớn nỗi lo lắng của bạn là vô ích. Bạn đang lãng phí năng lượng tinh thần cho những thứ hoặc không xảy ra, hoặc bạn có thể xử lý được. Thật điên rồ phải không? Phân biệt lo lắng và chuẩn bị. Thiền sư Thích Nhất Hạnh có một phân biệt rất hay. Lo lắng là khi bạn suy nghĩ về tương lai với cảm xúc sợ hãi và bất lực. Chuẩn bị là khi bạn suy nghĩ về tương lai với hành động và kế hoạch cụ thể. Ví dụ, lo lắng, ôi chao, nếu tôi mất việc thì sao? Tôi sẽ không có tiền trả nhà, gia đình tôi sẽ đói rách, tôi sẽ sống như một kẻ thất bại. Chuẩn bị, công việc hiện tại không ổn định, tôi nên bắt đầu tích lũy quỹ dự phòng 6 tháng, học thêm kỹ năng mới, và xây dựng mạng lưới quan hệ. Thấy sự khác biệt chưa? Cái đầu làm bạn tê liệt, cái sau trao quyền cho bạn. Thực hành sống trong hiện tại. Có một bài tập thiền rất đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả. Mỗi khi bạn thấy mình đang lo lắng, hãy đặt tay lên ngực và cảm nhận hơi thở. Hít vào, tôi biết tôi đang hít vào. Thở ra, tôi biết tôi đang thở ra. Làm thế 10 lần. Sau đó tự hỏi, ngay lúc này, tôi có vấn đề gì không? Không phải mai, không phải năm sau, mà ngay lúc này, 90% thời gian, câu trả lời là không. Ngay lúc này, bạn đang ngồi an toàn ở đây. Ngay lúc này, bạn đang thở. Ngay lúc này, bạn còn sống. Và đó là tất cả những gì quan trọng. Thói quen thứ 4, tìm kiếm sự hoàn hảo. Khi hoàn hảo trở thành kẻ thù của tốt. Có một câu nói của Voltaire, hoàn hảo là kẻ thù của tốt. Ý nghĩa là gì? Là khi bạn cố gắng làm mọi thứ hoàn hảo, bạn thường không làm được gì cả. Tôi thấy điều này mỗi ngày. Người muốn viết sách nhưng không bao giờ bắt đầu vì sợ nó không hoàn hảo. Người muốn khởi nghiệp nhưng đợi mãi vì muốn kế hoạch hoàn hảo. Người muốn tìm bạn đời nhưng từ chối tất cả vì đợi người hoàn hảo. Và rồi họ già đi trong sự chờ đợi. Bạn có bao giờ trì hoãn một dự án vì sợ nó chưa đủ hoàn hảo? Bạn có cảm thấy bứt rứt khi một chi tiết nhỏ không như ý? Nếu có, bạn đang mắc phải căn bệnh của sự cầu toàn. Chủ nghĩa hoàn hảo là một dạng tư duy cứng nhắc và phá hoại ngầm. Nó đánh lừa chúng ta bằng một vẻ ngoài cao quý. Ai mà chẳng muốn mọi thứ thật hoàn hảo. Nhưng sự thật đằng sau đó là nỗi sợ hãi thất bại, sợ bị chỉ trích và một cái tôi mong manh. Người cầu toàn thường đặt ra những tiêu chuẩn phi thực tế, và khi không đạt được, họ rơi vào vòng xoáy tự trách móc, hoặc tệ hơn là từ bỏ hoàn toàn. Nghiên cứu về chủ nghĩa hoàn hảo.
Tiến sĩ Brent Brown từ Đại học Houston đã nghiên cứu về chủ nghĩa hoàn hảo trong 20 năm. Bà phát hiện ra, chủ nghĩa hoàn hảo không phải là động lực để bạn làm tốt hơn. Đó là sự tự bảo vệ khỏi nỗi sợ bị đánh giá, thất bại và không được chấp nhận. Nói cách khác, người cầu toàn không phải muốn làm tốt, họ chỉ sợ bị cho là không tốt. Và nghiên cứu khoa học cho thấy, chủ nghĩa hoàn hảo có mối liên hệ mạnh mẽ với các vấn đề tâm lý như trầm cảm, lo âu và nguy cơ tự tử. Tâm lý học hiện đại phân loại chủ nghĩa hoàn hảo thành hai dạng. Một là cầu toàn lành mạnh, nơi cá nhân đặt mục tiêu cao nhưng vẫn linh hoạt và tha thứ cho sai sót. Hai là cầu toàn không lành mạnh, nơi giá trị bản thân hoàn toàn phụ thuộc vào việc đạt được những tiêu chuẩn không tưởng. Dạng thứ hai có liên hệ mật thiết với rối loạn lo âu, trầm cảm và kiệt sức. Khi bạn theo đuổi sự hoàn hảo, bạn đang chạy theo một ảo ảnh. Trong vũ trụ này, mọi thứ đều vô thường, đều không hoàn hảo. Đức Phật dạy về tính vô thường của vạn pháp. Một bông hoa đẹp nhất rồi cũng sẽ tàn. Một tác phẩm vĩ đại nhất rồi cũng sẽ hư hoại. Sự hoàn hảo là một khái niệm do tâm trí con người tạo ra, nó không tồn tại trong thực tại. Phật dạy về vô ngã. Trong Kinh Bát Nhã, có một khái niệm sâu sắc, vô ngã. Không có một cái ta cố định, hoàn hảo, bất biến. Mọi thứ đều đang trong quá trình thay đổi, học hỏi, phát triển. Hoa sen mọc từ bùn. Nó không chờ đợi cho đến khi bùn sạch sẽ mới nở. Nó nở ngay trong bùn lầy. Và chính nhờ bùn, nó mới có dưỡng chất để nở hoa. Cuộc đời bạn cũng vậy. Bạn không cần phải hoàn hảo để bắt đầu. Bạn chỉ cần bắt đầu để tiến bộ. Triết lý Wabi Sabi của Nhật Bản. Người Nhật có một triết lý đẹp gọi là Wabi Sabi. Đó là việc tìm thấy vẻ đẹp trong sự không hoàn hảo. Chiếc bát bị nứt được hàn bằng vàng, trở nên quý giá hơn khi còn nguyên vẹn, vì những vết nứt kể câu chuyện. Những khuyết điểm tạo nên tính độc đáo. Cuộc đời bạn cũng vậy. Những sai lầm, thất bại, vấp ngã của bạn không phải là điều cần xấu hổ. Đó là những vết vàng làm bạn trở nên đặc biệt. Cách từ bỏ chủ nghĩa hoàn hảo. Tôi có một bài tập cho học viên của mình. Mỗi ngày, hãy cố gắng làm một việc gì đó không hoàn hảo. Gửi một email có lỗi chính tả nhỏ. Nấu một món ăn không đẹp mắt. Viết một đoạn văn không hay lắm. Mục đích là để não bộ bạn quen với việc không hoàn hảo. Và bạn sẽ thấy, trời không sập, đất không lún. Người ta không ghét bỏ bạn. Cuộc đời vẫn tiếp tục. Và bạn cảm thấy nhẹ nhõm đến lạ thường. Hãy ngắm nhìn những bức tượng cổ Hy Lạp hay La Mã. Chúng ta coi chúng là tuyệt tác, nhưng chúng đầy những vết nứt, những mảnh vỡ. Chính sự không hoàn hảo ấy lại tạo nên vẻ đẹp vượt thời gian và câu chuyện riêng của chúng. Nhà soạn nhạc thiên tài Mozart cũng từng viết ra những bản nhạc không hay. Ông chấp nhận điều đó. Ông hiểu rằng sáng tạo là một dòng chảy, có đoạn hay đoạn dở, và quan trọng là không ngừng sáng tạo. Để chữa lành căn bệnh cầu toàn, bạn hãy thử áp dụng nguyên tắc đủ tốt. Hãy hoàn thành một nhiệm vụ ở mức 80% và xuất bản nó. Hãy cho phép bản thân mắc sai lầm và xem đó như những bài học quý giá. Hãy tập nói câu sau. Nó không hoàn hảo, và như vậy cũng tốt rồi. Bạn sẽ cảm nhận được một sự giải phóng lớn lao. Bạn sẽ thấy năng suất và sự sáng tạo tăng vọt khi không còn bị gánh nặng hoàn hảo đè nén. Hạnh phúc thường nằm trong những điều giản dị, không hoàn hảo. Thói quen thứ 5, đổ lỗi và mong đợi người khác thay đổi. Nguồn gốc của mọi xung đột. Nếu tôi phải chọn một thói quen gây ra nhiều đau khổ nhất, đó sẽ là thói quen này. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình mãi không tiến bộ? Tại sao cảm giác bất an cứ bám giết lấy bạn? Hãy nhìn vào cơ chế đổ lỗi. Đó là một trong những cạm bẫy tâm lý tinh vi và phổ biến nhất. Khi một dự án thất bại, ta đổ lỗi cho đồng nghiệp thiếu hợp tác. Khi một mối quan hệ đổ vỡ, ta đổ lỗi cho đối phương không hiểu mình. Mong đợi người khác thay đổi theo ý mình. Bạn mong chồng hoặc vợ thay đổi. Bạn mong con cái thay đổi. Bạn mong sếp, đồng nghiệp, bạn bè thay đổi. Thậm chí, khi vấp ngã trên đường, ta còn đổ lỗi cho hòn đá sao không biết tránh đường. Hành vi này giống như một liều thuốc giảm đau tức thời. Nó xoa dịu cái tôi bị tổn thương của chúng ta trong chốc lát, nhưng hệ quả lâu dài thì vô cùng tàn khốc. Mỗi lần đổ lỗi, bạn đã đánh mất đi cơ hội nhìn nhận sự thật. Bạn tước đoạt quyền lực của chính mình. Bạn trở thành một nạn nhân bất lực, phó mặc cuộc đời cho ngoại cảnh. Và bạn sẽ thất vọng, mãi mãi, bởi vì có một chân lý mà rất ít người chấp nhận, bạn không thể thay đổi ai cả. Người duy nhất bạn có thể thay đổi chính là bạn. Câu chuyện trong Kinh Pháp Cú. Đức Phật kể về một người muốn thay đổi cả thế giới.
Ông ta muốn tất cả mọi người trở nên tốt bụng, yêu thương, nhưng càng cố gắng, ông càng thất vọng. Một hôm, ông hỏi Đức Phật, làm sao để thay đổi người khác? Đức Phật mỉm cười, ngươi không thể phủ da lên toàn bộ trái đất để bảo vệ đôi chân mình, nhưng ngươi có thể đi dép. Ý nghĩa sâu sắc, thay vì cố gắng thay đổi cả thế giới, hãy thay đổi cách bạn đi trên thế giới này. Thay vì mong đợi mọi người tốt với bạn, hãy học cách không bị tổn thương bởi sự xấu của họ. Nghiên cứu về quan hệ và hạnh phúc. Tiến sĩ John Gottman, chuyên gia hàng đầu về các mối quan hệ, đã nghiên cứu hàng ngàn cặp đôi trong hơn 40 năm. Ông phát hiện ra, các mối quan hệ thất bại thường có một số đặc điểm chung, bao gồm các mẫu giao tiếp tiêu cực như chỉ trích, khinh thường, phòng thủ và né tránh. Khoa học thần kinh đã chứng minh điều này. Khi bạn đổ lỗi, não bộ kích hoạt các cơ chế phòng thủ, giải phóng hormone căng thẳng như cortisol. Về lâu dài, nó tạo ra một vòng lặp độc hại. Bạn càng đổ lỗi, bạn càng căng thẳng. Bạn càng căng thẳng, khả năng tư duy logic và sáng tạo càng suy giảm, dẫn đến nhiều sai lầm hơn, và bạn lại càng có cớ để đổ lỗi. Đây là một dạng nghiện ngập tinh thần, nghiện cảm giác được là nạn nhân. Trong giáo lý nhà Phật, nghiệp chướng không đơn thuần là số phận, mà nó là quy luật nhân quả. Mỗi hành động, lời nói, suy nghĩ của bạn là một hạt giống. Việc đổ lỗi chính là gieo những hạt giống của sự oán giận và bất lực. Bạn gặt lấy một cuộc đời đầy oán giận và bất lực. Đó là một vòng xoáy không hồi kết. Người ta kết hôn với một bức tranh tưởng tượng về người bạn đời lý tưởng, rồi họ dành cả đời cố gắng biến người kia thành bức tranh đó. Và thất bại, bởi vì người kia cũng có bức tranh riêng của họ, cũng đang cố gắng biến bạn thành phiên bản trong tưởng tượng của họ, và cả hai đều đau khổ. Sự khác biệt giữa chấp nhận và cam chịu. Nhiều người nhầm lẫn giữa chấp nhận và cam chịu. Cam chịu là bạn không thích nhưng chịu đựng với oán hận. Chấp nhận là bạn thừa nhận thực tại mà không phán xét. Ví dụ, chồng bạn là người không lãng mạn. Cam chịu, chịu thôi, lấy rồi còn biết làm sao, nhưng trong lòng vẫn oán hận mỗi ngày. Chấp nhận, anh ấy thể hiện tình yêu theo cách riêng của anh ấy, bằng việc chăm chỉ làm việc, quan tâm đến gia đình. Đó không phải cách tôi tưởng tượng, nhưng đó là tình yêu thật. Thấy sự khác biệt chưa? Cái đầu là nhà tù, cái sau là tự do. Thực hành từ bi. Thiền sư Ajahn Brahm có câu nói tuyệt vời, khi bạn thả bỏ ai đó, bạn không đẩy họ ra xa, bạn chỉ buông tay ra thôi, nghĩa là bạn vẫn yêu họ. Nhưng bạn ngừng cố gắng kiểm soát họ, bạn cho họ tự do để là chính họ, và kỳ diệu thay, khi bạn làm thế, mối quan hệ thường cải thiện, bởi vì mọi người cảm nhận được sự chấp nhận, và họ tự nguyện thay đổi, không phải vì bạn ép buộc, mà vì họ cảm thấy an toàn để phát triển. Câu chuyện về người mẹ và đứa con. Tôi biết một người mẹ có đứa con nghiện game. Bà đã thử mọi cách, la mắng, trừng phạt, đe dọa, van xin. Không hiệu quả. Rồi bà học Phật Pháp. Bà nhận ra mình không thể thay đổi con. Bà chỉ có thể thay đổi cách mình phản ứng. Vậy là bà ngừng la mắng. Thay vào đó, bà học chơi game với con. Bà lắng nghe con chia sẻ về thế giới ảo mà con yêu thích. Bà tạo ra không gian để con tin tưởng. Và từ từ, đứa con tự mở lòng, tự nhận ra game đang ảnh hưởng đến cuộc sống, tự quyết định thay đổi, không phải vì mẹ bắt, mà vì con cảm thấy được chấp nhận và yêu thương. Để từ bỏ thói quen này, bạn cần thực hành sự tỉnh thức. Mỗi khi một lời đổ lỗi sắp thốt ra, hãy dừng lại một nhịp, hít thở sâu, tự hỏi chính mình, trong tình huống này, phần trách nhiệm của tôi là gì? Ngay cả khi nó chỉ là một phần rất nhỏ, hãy can đảm nhận lấy nó, hãy viết nó ra giấy. Bằng cách này, bạn đang chuyển hóa tâm thức từ một nạn nhân thành một người chủ động. Bạn đang lấy lại quyền kiểm soát cuộc đời mình. Hạnh phúc bắt đầu từ đây, từ sự can đảm nhìn thẳng vào sự thật. Hạnh phúc là một lựa chọn. Sau 4 thập kỷ tu tập và 3 thập kỷ nghiên cứu, tôi nhận ra một điều. Hạnh phúc không phải là điểm đến, nó là cách bạn đi. Mỗi ngày, bạn có hàng trăm lựa chọn nhỏ. Lựa chọn so sánh hay biết ơn. Lựa chọn bám víu quá khứ hay sống trong hiện tại. Lựa chọn lo lắng tương lai hay hành động bây giờ. Lựa chọn cầu toàn hay tiến bộ. Lựa chọn thay đổi người khác hay thay đổi chính mình. Và tổng hòa của những lựa chọn nhỏ đó tạo nên chất lượng cuộc sống của bạn. 5 thói quen tôi chia sẻ hôm nay không phải là điều bí ẩn. Chúng là những chân lý đơn giản mà Đức Phật đã dạy cách đây 2.600 năm. 5 thói quen này giống như 5 lớp bụi phủ lên tấm gương tâm hồn. Chúng ngăn không cho bạn thấy được bản chất chân thật,
trong sáng và hạnh phúc vốn có của mình. Việc từ bỏ chúng không phải là một sự mất mát, mà là một cuộc giải phóng. Nó đòi hỏi sự can đảm và kiên trì, nhưng phần thưởng là một cuộc sống nhẹ nhàng, tự do và an nhiên hơn. Và khoa học hiện đại đang từng bước chứng minh điều mà các bậc giác ngộ đã biết từ lâu. Bây giờ, quyền lựa chọn thuộc về bạn. Bạn có thể tiếp tục sống với những thói quen cũ và nhận kết quả cũ. Hoặc bạn có thể bắt đầu từ bỏ từng thói quen một và mở ra một cuộc sống mới. Một cuộc sống với ít đau khổ hơn, ít căng thẳng hơn, ít oán hận hơn, và nhiều bình an hơn. Nếu bạn xem đến đây, điều đó có nghĩa bạn là người nghiêm túc với sự thay đổi. Và tôi muốn thách thức bạn một điều. Hãy chọn một trong 5 thói quen này. Chỉ một thôi, và cam kết từ bỏ nó trong 7 ngày tới. Nếu bạn chọn từ bỏ so sánh, hãy xóa ứng dụng mạng xã hội trong một tuần và chỉ tập trung vào chính mình. Nếu bạn chọn buông bỏ quá khứ, hãy viết ra tất cả những điều bạn hối tiếc, rồi đốt tờ giấy đó đi như một nghi thức giải phóng. Nếu bạn chọn ngừng lo lắng tương lai, mỗi khi lo lắng xuất hiện, hãy viết nó ra và tự hỏi, tôi có thể làm gì ngay bây giờ? Nếu bạn chọn từ bỏ sự hoàn hảo, hãy làm một dự án nhỏ và cam kết hoàn thành nó dù không hoàn hảo trong 3 ngày. Nếu bạn chọn ngừng mong đợi người khác thay đổi, hãy viết một bức thư cho người đó nói rằng bạn chấp nhận họ như họ vốn có, và không gửi nó đi mà chỉ để nó nhắc nhở bản thân. Sau 7 ngày, hãy quay lại và để lại bình luận bên dưới video này. Chia sẻ trải nghiệm của bạn, thay đổi nào bạn nhận thấy, khó khăn nào bạn gặp phải. Bởi vì hành trình này không phải đi một mình. Chúng ta là một cộng đồng những người đang cùng nhau tìm kiếm bình an. Và nếu video này mang lại giá trị cho bạn, hãy chia sẻ nó với một người bạn nghĩ họ cần nghe những điều này. Hãy bấm đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc tiếp theo từ trí tuệ ngàn năm của Phật và các bậc thánh hiền. Và hãy nhớ, hành trình ngàn dặm bắt đầu từ một bước chân. Hôm nay, hãy bước chân đầu tiên. Ngày mai, bạn sẽ biết ơn chính mình ngày hôm nay. Tôi là người đồng hành cùng bạn trên con đường tìm kiếm bình an. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.